Sound like trees, like hum or chip. Organize little comes. Tai sùng người thăng lâm. Hít vào, đào lên, nhẹ lên. Thảo ra, đào xuống, cam kèm hương. Hít vào, đào lên, nhẹ lên. 1 2 3 4 5 tháo ra đào xuống cam chèn 1 2 3 4 5 hít vào tháo ra bên phải xuống hít vào tháo ra bên trái hít vào tháo ra bên phải 1 2 3 4 5 hít vào tháo ra bên trái 1 2 3 4 5 hít vào từ từ tháo ra xoay theo 1 2 3 4 5 ngược lại 5 4 3 2 1 tay suy thẳng xuống thẳng lắm hít vào hai tay lên thẳng đào lên tay thẳng thẳng lắm nghiêng lên tháo ra tay suy thẳng xuống đào xuống hít vào hai tay lên thẳng đào lên thẳng lắm tay thẳng nghiêng lên hít vào bên trong 1 2 3 4 5 tháo ra tay suy thẳng xuống hít vào hai tay lên thẳng tay đèn hai tay thẳng thẳng lắm nghiêng tay tháo ra bên phải xuống hai tay chèn lỗ tai lên nghiêng lên hít vào tháo ra bên trái hít vào tháo ra bên phải 1 2 3 4 5 hít vào tháo ra bên trái 1 2 3 4 5 hít vào hai tay xuống sau tay đèn hai
tay thẳng lên, cao lên, nghiêng lên, từ từ tháo ra, xuống lên chiều đào xuống, cam chén sành, tay lên thẳng, đào xuống, thẳng lắc. Từ từ hít vào, đào lên, hít lên, từ từ đào xuống sau, tay thang nghiêng sau, tháo ra, xuống lên chỗ đào xuống. 1, 2, 3, 4, 5. Hít vào, tay nhanh, từ từ tháo ra, tay trái nằm gối phải, tay phải xuống sau chém sành, vai phải sau thẳng lưng, hai tay thẳng nghiêng sau. Hít vào, dang tay, tháo ra, bên trái. Hít vào, tháo ra, bên phải. 1, 2, 3, 4, 5. Hít vào, tháo ra, bên trái xuống, nghiêng sau. 1, 2, 3, 4, 5. Hít vào, tháo ra, tay xuôi thẳng xuống, mèo, dang tay ngang gối, thẳng lưng, nghiêng thẳng. Hít vào, đào lên, nghiêng lên. Tháo ra, đào xuống, ngực lên, căng chèn ngực. Hít vào, đào lên, nghiêng lên. 1, 2, 3, 4, 5. Tháo ra, đào xuống ngực lên, căng chèn ngực. 1, 2, 3, 4, 5. Hít vào, đào lên, từ từ tháo ra, chợp mắt, hai tay hai chân thẳng thẳng lưng, từ từ đào xuống, vô lên góc chén sành, đào xuống, hai tay hai chân thẳng. 1, 2, 3, 4, 5. Hít vào, chân phải lên xuống, gót trái xuống, từ từ tay trái lên thẳng và ngài nghiêng tay trái. 1, hai tay nhanh, 2, 3, 4, 5. Tháo ra, tay trái xuống, gót trái lên, nghiêng thẳng. Hít vào, tay phải lên thẳng và ngài nghiêng tay phải. 1, 2, 3, 4, 5. Tháo ra, tay phải xuống, từ từ hít vào, hai tay lên thẳng, chặt tay, đào lên, từ từ ngã sau, hai tay thẳng, nghiêng sau, ngã sau,
trên trái thang sau tay thang ngực lên 1 2 3 4 5 thở ra hai tay xuống trên vai sau chợp mắt tay thẳng trên thẳng từ từ đào xuống hít vào chín trái lên trước gót phải xuống tay phải lên thẳng và ngài nhìn tay phải 1 2 nhìn lên 3 4 5 tháo ra tay phải xuống gót phải lên nhìn thẳng từ từ hít vào tay trái lên thẳng đào lên nhìn lên 1 2 3 4 5 tháo ra tay trái xuống từ từ hít vào hai tay lên thẳng chặt tay ngã sau tay thẳng ngước lên nhìn sau 1 2 3 4 5 thở ra hai tay xuống chín phải lên chỗ hai chân khép lại tay chém sang đau xuống từ từ cam chém trên hai tay con 1 2 3 4 kham lên 5 từ từ hít vào chín phải lên cao chín phải lên cao đào xuống hai tay có từ từ chém trên chạy 1 ngón chân phải lên thẳng 2 3 lên trên phải thẳng hai chân thẳng 4 5 tháo ra trên phải xuống chém sen trên khép lại hít vào trên trái lên cao đào xuống hai tay còn đào xuống 1 2 trên lên cao từ từ 3 4 5 tháo ra trên trái xuống trên khép lại từ từ hít vào hai tay lên đứng lên tay lên thẳng giật tay tháo ra hai chân có cong xuống ngón chân khép lại thẳng lưng nhìn thẳng 1 2 3 4 5 tháo ra hai tay xuống 5 ngón chân đào xuống trên thẳng chém trên 1 2 3 4 5 từ từ đào xuống hít vào trên phải lên cao đào xuống trên phải lên cao ngón chân phải lên thẳng từ từ 1 2 3 4 kham xuống 5 tháo ra chín phải qua gối lên hít vào tay trái lên 5 bầu chân phải
từ từ chín phai lên cao gối phai lên đau xuống từ từ chen chen trên chạy một gối phai lên từ từ trên phai lên cao hai tay chạy lên ba bốn năm tháo ra chín phai xuống sau gọt phai xuống vào đứng lên tay nghe tháo ra và ngay bên trái nhìn tay phải và ngay bên phải xin lỗi nhìn bên trái nhìn tay trái một hai ba bốn năm từ từ hít vào bên phải xuống tôi lên tay phải xuống năm câu chân phải chín trái cọ đào lên nghiêng lên tay trái chém lò tay trái một hai ba bốn năm tháo ra bên trái xuống tay trái xuống đôi trái tay trái xuống đôi trái tay trái có chém lò tay phải chém lò tay một hai ba trên trái có bốn năm hít vào tay nghe tháo ra tung lên chỗ đau lên thẳng lưng tay thẳng nghiêng thẳng trên trái một hai ba bốn năm từ từ tay xuống tay trái chém xanh tay phải nằm ngông trên phải hít vào đôi bắp tay gối bắp tay ok từ từ trên trái lên co đào lên thẳng lưng nghiêng thẳng một cô lên từ từ tay phải lên nghiêng tay phải lên nghiêng thẳng hai ba bốn năm thở ra tay xuống trên xuống hít vào tay phải lên chỗ gót phải lên tay trái dưới trên thẳng lưng nghiêng trên chút xíu trên tay sau hít vào vai xuống từ từ hai tay nhanh đào lên thẳng lưng nghiêng thẳng trên tay xuống trên lên chút góc phải lên một trên chạy hai đi lên chút xíu ba bốn từ từ tháo ra tay chém xanh dang tay thẳng chém xanh từ từ đào xuống trên chém xanh vui phải lên một trên phải thẳng sau ngực lên ba bốn năm từ từ hít vào đào lên gót phải xuống từ từ hai tay sau tay đen ngón trên phải lên ngoài xuống đào lên vai phải lên nghiêng lên tay sau tay đen ngoài xuống ngón trên phải lên thẳng chân một hai vai phải lên nghiêng lên
Ôm kham ngay xuống nằm thao ra đau lên chỗ đau xuống lên chỗ chém chém xanh đau chém xanh ok một hai ba bốn năm từ từ hít vào đứng lên hai chân thẳng vai phải lên và ngay nghiêng lên trụ nghiêng lên trụ hai chân thẳng một hai ba ôm kham xuống nằm từ từ chín phải có vui phải xuống ngoài xuống sao ngoài xuống chín trái thang đau xuống chém chém xanh ngoài xuống một trên trái thang tay sau hai tay đen hai ba bốn năm từ từ hít vào đào lên chín trái lên thang hai tay sau tay đen từ từ tay khép lại năm đầu tay vươn lên từ từ trên trái lên thang nghiêng thẳng một hai ba bốn năm thao ra trên trái xuống chém xanh hít vào ngoi lên trên trái lên trụ ngoi lên tay đen chín phải hít vào ngoi lên từ từ đứng lên trên phải lên trụ hai chân khép lại chém chém trên phải hai chân thẳng chém chém trên một cô lên chút xíu tay khép lại hai ba bốn năm từ từ hít vào đứng lên trên trái lên thẳng hai chân thẳng tay thẳng xuống đứng lên trên trái thẳng một kham xuống hai ba bốn năm tháo ra xuống lên trụ Go lên Matua Island từ từ trên phải thang sau hai tay xuống trên trái sau tam ven làm cái Island tam ven Astanga bôi xuống hai tay có xuống tam xuống từ từ hít vào cho ngang tay thang đau lên hai tay thang nhẹ lên tháo ra em bên
hai tay dang ngang tháo ra vào ngoài bên trái nghiêng tay phải dang trên chút xíu 1 2 dang trên chút 3 nằm xuống 4 nằm từ từ hít vào bên trái xuống tay trái nằm cổ chân trái cô lên chân phải co nhìn lên tay phải chèn lầu tay phải 1 2 3 4 nằm tháo ra bên phải xuống tay phải xuống đùi phải tay trái chèn lầu tay trái 1 2 3 4 nằm từ từ hít vào tay dang ngang tháo ra xuống lên chỗ đau lên tay thẳng lưng nhìn thẳng 1 2 nhìn thẳng đau lên 3 4 nằm từ từ tay phải xuống chân sen tay trái nằm ngông trên trái hít vào gối phải bắp tay từ từ chân phải lên qua đau lên từ từ tay trái lên thẳng nghiêng thẳng 1 cô lên thẳng xuống 2 đau lên trên trái thẳng 3 4 5 tháo ra trên phải xuống tay trái lên chỗ góc trái lên từ từ hít vào tay phải dưới trên phải vai phải xuống từ từ hai tay dang ngang tay lên thẳng đầu lên thẳng lưng nghiêng thẳng 1 văng xuống chút xíu góc trái lên 3 4 5 tháo ra tay chèm sen tay xuống đầu xuống chèm sen yên tay thẳng 1 2 3 4 5 hít vào đầu lên góc trái xuống góc hai tay sau tay đen cô lên tay hít lại nắm câu tay vai trái lên hít vào vai trái lên ngón trên trái lên ngồi xuống đầu lên nhìn lên 1 2 3 4 5 từ từ tháo ra đầu xuống lên chỗ chèm sen đầu chèm sen ok 1 2 thẳng ngồi xuống 3 4 5 hít vào đầu lên hai chân thẳng chân phải thẳng và ngay nhìn lên từ từ nhìn lên chỗ hai chân thẳng 1 2 3 4 5 tháo ra chân trái qua đùi trái xuống chân trái qua gối xuống ngồi xuống đầu xuống chèm sen ngồi xuống sau chân phải thẳng 1 thẳng lên 2
từ từ tay khép lại và ngồi xuống. 4 5 hít vào đầu lên, chín phải lên thẳng lưng nghiêng thẳng. 1 thẳng ngồi xuống trên phải lên thẳng, dừng hết. 2 3 4 5 tàu ra trên phải xuống lên chỗ, hít vào ngồi lên vòng lên, ngồi lên tay sau tay đen, đứng lên, từ từ tháo ra chín trái lên chỗ, hai chân khép lại, đi lên chỗ, từ từ đào xuống, chém trên chạy, 1 2 ok 3 lần nữa này, 4 5 hít vào đứng lên, chín phải lên thẳng. Hello, tay sau tay trên, thẳng tay xuống. 1 2 chân lên, 3 4 5 thở ra, chân phải xuống chém sen, hai tay xuống, hai tay chém sen, chân khép lại, đào xuống, chém từ từ hít vào, chân trái lên cao, đào xuống ngón chân lên thẳng, hai tay cọ, 1 2 3 4 5 từ từ tháo ra, chân trái cọ, gối trái lên, hít vào tay phải lên, nắm cầu chân phải, chân trái lên cao, tay phải lên cao, đào xuống, 1 2 hít vào bên qua, 3 4 5 thở ra, tay xuống, chân khép lại, hít vào đứng lên, hai tay lên thẳng, từ từ tháo ra, chân cọ cong xuống, ngón chân khép lại, gối khép lại thẳng lưng nghiêng thẳng. 1 2 3 cong xuống, 4 5 hít vào chân thẳng, từ từ tháo ra, tay xuôi thẳng xuống, đi lên chút xíu, có lên hít vào, hai tay lên thẳng, chặt tay, từ từ tháo sang xuống lên chỗ, đào lên, hai tay hai chân thẳng, thẳng lưng nghiêng lên, nghiêng thẳng, 1 2 3 4 thẳng lên, từ từ hít vào, chân phải lên sau, hai tay hai chân thẳng, thẳng lưng, đào lên nghiêng thẳng, 1 thẳng xuống, 2 3 4 5 từ từ tháo ra, chân phải xuống sau, tay chém sen, đào xuống, hai chân thẳng, chân chạy, 1
2 3 5. Hít vào, hai tay lên thẳng. Từ từ đứng lên, chân thẳng, tay lên, thẳng tay xuống. Hai chân thẳng, tháo ra và ngay bên trái. Hai tay xuống chém sen, chín trái sau tam ven. Tam ven, lô. Biết trâu mà. Ngồi xuống mèo. Niệm thao. Tay phải sau. Chém sen, chém gối. Bầu tay phải, chém gối phải. Co lên từ từ, tay trái co lên chỗ khăm sau. Tay lên chỗ. Xóa bằng hai tay. Co lên. Co lên. Mong lên. Trên lên chút xíu. Từ từ búi phải bắp tay. Hít vào, chân trái lên co. Từ từ trên trái lên thẳng. Thẳng xuống. Từ từ trên trái lên xuống lên. Trên lên chút xíu. Từ từ lên. Một. Chút xíu cô lên. Đau xuống ok. 2 3 4. Tay phải sau, cổ cho phải lên. Đau lên chút xíu, đau lên chút. Tháo ra trên phải xuống. Mèo. Mà xóa ai làm